Tôi, một người phụ nữ đã ngoài 55, sống một mình hơn một thập kỷ. Không phải vì không ai chọn tôi, mà vì tôi không chọn ai. Tôi vẫn giữ được vẻ quyến rũ khiến bao cô gái trẻ cũng phải ngoái nhìn. Nhưng đằng sau lớp váy lụa và làn da được chăm chút là những đêm dài lạnh lẽo. Những đêm mà tôi chỉ có thể vỗ về mình bằng những món đồ chơi tình dục giấu kín trong ngăn tủ đầu giường. Không ai ôm tôi ngủ, không ai chạm vào tôi, không ai biết tôi vẫn còn khao khát đến nhường nào. Và rồi cậu ấy xuất hiện, trẻ, đầy khao khát, và nhìn tôi như thể tôi là điều duy nhất cậu ấy muốn có trong đời. Tôi biết mình đang chơi với lửa, nhưng sau hơn 10 năm chỉ biết đến chiếc máy rung lạnh lẽo, tôi chọn cháy. Dù chỉ một lần, đây không phải câu chuyện về đạo đức, đây là câu chuyện về khao khát, về cảm xúc thật, và về một người phụ nữ U60 đã dám sống, lần nữa. Tôi đã quen sống một mình trong ngôi nhà rộng lớn, nơi mà sự tĩnh lặng bao trùm đến mức đôi khi tôi có cảm giác như mình đang tan vào không khí. Mỗi sáng thức dậy, căn phòng chỉ vang lên tiếng tích tắc chậm rãi của chiếc đồng hồ treo tường, đều đặn như nhịp đập của thời gian, nhưng lại chẳng có ai để cùng tôi nghe nó. Tôi đã học cách lấp đầy khoảng trống cảm xúc theo cách riêng. Những đồ chơi cá nhân ban đầu chỉ là sự tò mò, rồi dần trở thành một phần không thể thiếu. Chúng giúp tôi ngủ ngon hơn những đêm dài cô quạnh, giúp tôi cảm thấy mình vẫn còn cảm xúc, vẫn còn biết chờ đợi, dù là chờ trong im lặng. Dần dần, tôi sử dụng chúng như một thói quen, không xấu hổ, không tội lỗi, chỉ là một phần đời sống, đơn giản vậy thôi. Chúng cứ ở đó, đôi khi tôi quên mất cả việc phải cất đi. Và rồi, Nam xuất hiện, tôi đặt mua một chiếc máy pha cà phê mới trên mạng, như một món quà tự thưởng cho chính mình sau một tháng dài làm việc. Hãng hẹn sẽ gửi kỹ thuật viên đến lắp đặt, và người đến hôm đó là Nam, một chàng trai trẻ, trạc tuổi cháu tôi, cao ráo, đôi mắt sáng, giọng nói có chút nghịch ngợm nhưng lại rất dễ chịu. Tôi mở cửa đón cậu ấy vào nhà với một nụ cười lịch sự, chẳng nghĩ ngợi gì nhiều. Nhưng chỉ vài giây sau, ánh mắt cậu ấy dừng lại. Tôi nhìn theo, và tim như thắt lại. Ngay trên chiếc ghế sofa tôi hay ngồi đọc sách, là hai món đồ chơi tình dục mà tôi đã sử dụng đêm hôm trước. Tôi đã quên mất, hoàn toàn quên mất, rằng chúng vẫn còn ở đó. Giống như một thói quen vô thức sau khi kết thúc một ngày cô đơn, tôi để mọi thứ trôi theo cảm xúc, và rồi sáng ra lại mải mê với công việc mà chẳng buồn dọn dẹp. Tôi đã quá quen với sự cô đơn đến mức quên mất sự hiện diện của những món đồ nhạy cảm trong nhà mình. Tôi chỉ có thể tự nhủ như thế, cố gắng giữ bình tĩnh trong khi má mình nóng bừng lên. Nam không nói gì, nhưng ánh mắt cậu ấy không có sự phán xét, chỉ là một thoáng ngạc nhiên, rồi truyền thành thứ gì đó khó diễn tả. Như thể cậu ấy vừa khám phá ra một điều rất thật, rất con người trong tôi. Và tôi, lần đầu tiên sau rất lâu, cảm thấy mình không còn là một người phụ nữ vô hình nữa. Nam không cười cợt, cậu ấy nhìn tôi, rồi nói bằng một giọng bình thản mà chân thật, chúng thu hút ánh nhìn y như cô vậy. Lúc đó tôi cười trừ, không dám nhìn vào mắt cậu. Tôi không biết phải đáp lại thế nào, chỉ thấy trái tim mình đập nhanh hơn, như một cô gái trẻ vừa bị người mình thích bắt gặp điều gì đó ngượng ngùng. Cảm xúc lạ lẫm, giống như lần đầu được một người mình để ý khen ngợi. Cậu ấy bắt đầu lắp đặt máy pha cà phê, vừa làm vừa hỏi tôi vài chuyện vụn vặt. Tôi đáp lại, giữ mọi thứ ở mức vừa đủ, nhưng ánh mắt Nam thì không dừng lại ở chiếc máy. Chúng lướt nhẹ qua tôi, một cái nhìn không thô lỗ, nhưng đủ để tôi nhận ra mình vẫn là đàn bà. Tôi mặc một chiếc váy suông, đơn giản, nhưng phần lưng trễ nhẹ, để lộ một chút da. Và ánh mắt cậu ấy, không hề lảng tránh. Cô sống một mình à? Chắc nhiều đêm cũng cô đơn lắm hả? Cậu hỏi. Tôi khẽ cười, không phải cười đáp, mà cười để giấu đi sự dao động trong lòng. Nếu là người khác, tôi đã gắt lên hoặc phớt lờ. Nhưng với Nam, câu hỏi ấy nghe như một cách cậu ấy chia sẻ chính sự trống rỗng trong lòng mình. Tôi bước vào bếp, lấy nước cho cậu ấy, và trong lúc quay đi, tôi biết rõ tấm lưng trần của mình được ánh đèn phòng khách tôn lên thế nào. Tôi không còn trẻ, nhưng tôi vẫn biết cách khiến bản thân trở nên hấp dẫn. Và khi tôi quay lại, tôi thấy ánh mắt Nam vẫn còn ở đó, nơi da thịt tôi vừa lướt qua. Cậu không che giấu, không giả vờ lịch sự, chỉ lặng lẽ nhìn, và tôi thì không trốn nữa. Tôi nhận ra, lần đầu tiên sau rất nhiều năm, mình muốn được nhìn như vậy. Muốn được mong chờ, muốn được thèm khát. Tôi không nghĩ cô đã ngoài 50,
nhìn cô rất sống động, Nam nói, và tôi cảm thấy như mình vừa được khen đẹp nhất đời. Tôi không nói gì, chỉ thấy lòng mình rung lên, và tôi quyết định, nếu đã là một ngọn lửa, thì hãy để nó cháy lên đi. Vài phút sau, tôi đứng dậy và đi vào phòng, thay một chiếc váy khác. Chiếc váy ngủ ren màu đen, bó nhẹ, xẻ đùi. Không quá hở nhưng đủ để nói rằng, tôi vẫn biết mình là ai. Và tôi bước ra như thể bước lên một sân khấu, nơi tôi là nhân vật chính, là nữ chính, là cơn say mà người khác sẵn sàng đánh mất lý trí để có được một lần. Khi tôi bước ra, Nam nhìn tôi, không giấu nổi vẻ ngạc nhiên. Tôi không cần lời khen, tôi thấy điều đó trong ánh mắt cậu, ánh mắt của một người đang đấu tranh giữa lý trí và bản năng. Giữa, cô ấy là khách hàng, và tôi muốn cô ấy. Và tôi đã phá vỡ mọi ranh giới bằng một câu nói nhẹ như gió, Nam, vào đi. Không cần nhìn lại, không hỏi lại, vì tôi biết, cậu ấy sẽ đi theo. Cánh cửa phòng ngủ khép lại sau lưng chúng tôi. Căn phòng im lặng, chỉ có ánh đèn vàng dịu. Tôi không còn thấy ngại ngùng. Tôi bước chậm rãi, để cậu ấy thấy từng nếp gấp thời gian trên làn da tôi, và từng đường cong tôi gìn giữ bằng sự kiên trì lặng lẽ. Tôi không cần lời khen, chỉ cần ánh mắt ấy, ánh mắt nhìn tôi như một người đàn bà thực thụ, không phải mẹ, không phải chị, không phải người dưng. Tôi cởi váy, từ tốn, từng chút một, mỗi cử chỉ như một lời mời gọi, nhưng cũng như một khẳng định, tôi biết mình đang làm gì. Và tôi xứng đáng. Nam đứng đó, lặng im, và khi tôi đến gần, cậu ấy đưa tay đặt lên eo tôi, nhẹ như gió thoảng. Tôi cúi sát tai cậu ấy, thì thầm, em chỉ cần tận hưởng. Mọi thứ khác, để chị lo. Và từ khoảnh khắc đó, chúng tôi không còn là hai con người ở hai thế hệ. Chúng tôi là hai tâm hồn, hai cơ thể, hai khoảng trống, đang tìm cách lấp đầy nhau bằng hơi thở, bằng da thịt, bằng tất cả những gì chưa từng nói ra. Nam hôn tôi, ban đầu ngượng ngùng, sau đó thì cháy bỏng. Tôi dẫn dắt, tôi dạy cậu cách chạm vào một người phụ nữ không còn trẻ. Một người phụ nữ cần nhiều hơn là khoái cảm, cần sự dịu dàng, cần sự lắng nghe, cần cảm giác được muốn chứ không phải được thương hại. Tôi không còn nhớ mình đã khóc khi nào. Có thể là lúc cậu thì thầm, cô đẹp lắm. Hoặc là khi cậu siết chặt tôi như thể sợ tôi tan biến trong vòng tay. Hoặc là khi tôi nhận ra, tôi vẫn còn sống. Tôi đã từng nghĩ mình đã chết, không phải thể xác, mà là cảm xúc. Tôi từng tin rằng phụ nữ sau 60, chuyện rung động chỉ còn là ký ức. Nhưng đêm đó, tôi đã sai. Tôi vẫn còn yêu được, và tôi vẫn đáng được yêu. Sáng hôm sau, Nam ra về, không nói lời tạm biệt, không hứa hẹn sẽ gọi lại. Nhưng trong ánh nhìn cuối cùng cậu dành cho tôi biết, chuyện này sẽ không lặp lại. Không phải vì nó không đủ sâu sắc, mà vì nó quá sâu để chỉ gọi là tình một đêm. Nam đã đến như một cơn mưa mùa hạ, bất ngờ, nồng nàn, nhưng rồi cũng biến mất trước khi kịp gọi tên nhau. Tôi không liên lạc lại, cậu cũng không, chúng tôi đều hiểu, đó là một khoảnh khắc để giữ trong tim, không phải để biến thành điều gì khác. Giờ đây, mỗi sáng tôi vẫn pha cà phê bằng chiếc máy mà Nam đã lắp. Mỗi khi nó kêu lên, tôi lại nhớ đến cái đêm ấy. Không phải vì cơn khát thể xác, mà là vì tôi đã được thấy chính mình. Một người đàn bà có thể buông bỏ tất cả những gì phải giữ, để một lần, được sống như thể ngày mai sẽ không còn. Có thể bạn sẽ phán xét tôi, có thể bạn sẽ nghĩ tôi lạc lối, yếu lòng, nhưng bạn không sống cuộc đời của tôi. Bạn không biết những đêm tôi lạnh đến run, dù quấn 3 lớp chăn. Và bạn cũng không biết, trái tim nếu không được chạm đến, thì sẽ héo như một đóa hoa quên tưới. Và đêm đó, tôi đã được tưới bằng chính khao khát mà tôi tưởng đã cạn từ lâu.